Cảnh náo loạn, tranh cãi giữa các YouTuber tại điểm khất thực, phản ánh mặt trái của sự quan tâm quá mức từ truyền thông. Sự đông đảo của Phật tử tại Malaysia gợi nhớ đến hiện tượng tương tự ở Thái Lan. Việc hai sư Tuệ Minh và Minh Trí tạm rời đoàn vì lý do sức khỏe và những ẩn ý chưa được tiết lộ. Món quà đặc biệt liên quan đến thầy Minh Tuệ mà tiến sĩ Vũ Thế Dũng nhận được, cùng những chia sẻ sâu sắc của ông. Xin chào quý vị khán giả. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhìn lại những sự kiện nóng nhất liên quan đến hành trình khất thực đang thu hút sự chú ý của cộng đồng. Từ cảnh tượng náo loạn như cái chợ tại điểm dừng chân, sự xuất hiện của dòng người đông nghịt như ở Thái, cho đến việc hai sư Tuệ Minh và Minh Trí bất ngờ rời đoàn. Không chỉ dừng lại ở việc đưa tin, video này còn mang đến những phân tích sâu sắc, những góc nhìn đa chiều cùng câu chuyện cảm động về món quà quý giá mà tiến sĩ Vũ Thế Dũng được trao tặng. Liệu đằng sau những sự kiện này ẩn chứa điều gì? Hãy cùng chúng tôi khám phá. Đừng quên để lại bình luận, chia sẻ ý kiến của bạn và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất nhé. Gần đây, tiến sĩ Vũ Thế Dũng đã có duyên lành nhận được một tặng phẩm đặc biệt, mang ý nghĩa sâu sắc liên quan đến thầy Minh Tuệ. Món quà này, tuy giản dị về hình thức, lại chứa đựng giá trị tinh thần và tâm linh to lớn, khiến tiến sĩ Dũng không giấu nổi niềm xúc động. Ngay sau khi nhận được, ông đã chia sẻ niềm vui này trên trang cá nhân, thu hút sự quan tâm của đông đảo cộng đồng. Tiến sĩ Dũng viết: 1. Hôm nay hữu duyên được một người bạn quý tặng chiếc nồi cơm có chữ ký của thầy Minh Tuệ. Món quà quý giá về tinh thần và tâm linh, mình ban đầu không dám nhận vì thấy nó quá quý giá, nhưng bạn tặng chân thành nên mình cũng xin thành tâm đón nhận. 2. Ngồi hàn huyên, hai anh em đều thấy câu chuyện của thầy Minh Tuệ quả thực là câu chuyện cổ tích giữa đời thường. Giữa cuộc sống đầy nhiễu nhương này, có một người đặt trọn vẹn niềm tin vào giáo pháp của Như Lai, đầu trần, chân đất, khất thực ngày một bữa, nhặt vải vụn ven đường may làm y áo, tối ngủ trong rừng hoang nghĩa địa. Hình ảnh đơn sơ đó đã thắp sáng lên bao nhiêu hy vọng của quần chúng, của Phật tử, không chỉ ở Việt Nam mà ở khắp nơi trên thế giới. 3. Đâu đó trong các bài viết, clip mình đã từng nói, những bước bộ hành của thầy Minh Tuệ có giá trị hơn hàng ngàn bài pháp, hơn hàng ngàn kinh sách. Nó sống động, nó giản dị và nó trực chỉ nhân tâm. Nó gửi đến thế gian thông điệp rõ ràng. Đức Phật và tăng đoàn của Ngài vẫn đang ở đây, giữa thế gian, trong hình ảnh của đoàn bộ hành của hành giả Minh Tuệ. 4. Đoàn hành giả cứ đi, giữa bao sóng gió, bao hoài nghi, bao thị phi thế gian. Tu giữa thế gian, tu giữa thị phi, tu giữa mạng xã hội. Sóng gió đến rồi đi, đoàn vẫn kiên định đi tới, bình thản và an nhiên. 5. Trong cảm nhận của cá nhân mình, đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ có lẽ đang mang trên mình sứ mệnh khác nữa. Đoàn bộ hành của một nhà sư Việt Nam mang theo các giá trị hòa bình và tâm linh Việt Nam ra với thế giới. Đẹp biết bao, tôn quý biết bao khi đoàn các nhà sư Việt Nam tử tốn đi trên đường ở các quốc gia bạn bè và nhận sự cung kính cùng dường của Phật tử các nước. 6. Đây chẳng phải là thông điệp rất rõ ràng về một chính sách tự do tôn giáo, tôn trọng tín ngưỡng, hướng đến khối đại đoàn kết dân tộc của Việt Nam hay sao? Nó cũng là thông điệp cho thấy sức mạnh kinh thiên của những bước chân trần của Việt Nam ra thế giới. Đơn sơ mà mạnh mẽ biết bao. Bạn bè bốn bể năm châu đều ngả mũ. 7. Mình hoàn toàn tin rằng chính phủ và các cơ quan chức năng đã luôn giúp đỡ, bảo vệ và tạo mọi điều kiện cho thầy và đoàn tu tập theo ý nguyện, và cũng sẽ nghiêm khắc xử lý những kẻ cố tình tung các thuyết âm mưu nhằm làm xấu hình ảnh của thầy Minh Tuệ và quốc thể. Náo loạn tại điểm khất thực, YouTuber tranh cãi kịch liệt, Phật tử kéo đến đông đúc, khi tâm sân si che mờ chánh niệm. Một sự việc đáng suy ngẫm đã diễn ra tại điểm khất thực, nơi các nhà sư đang thực hiện hành trình bộ hành, thu hút sự quan tâm lớn từ cộng đồng mạng và Phật tử. Nhìn bề ngoài có vẻ như đây là một biểu hiện của lòng tin, của sự ngưỡng mộ. Nhưng khi quan sát kỹ hơn, ta thấy rõ những mảng màu sáng tối đan xen phản chiếu những bài học sâu sắc về tâm thức con người. Sự tập trung đông đảo của YouTuber và người dân, một mặt tạo nên hiệu ứng lan tỏa tích cực, như đóa sen vươn lên từ bùn lầy, nhưng mặt khác cũng gây ra những xáo trộn không mong muốn, như cơn gió mạnh làm lay động mặt hồ vốn tĩnh lặng. Sự hiện diện của số lượng lớn YouTuber đã góp phần truyền tải hình ảnh của tăng đoàn và hành trình đặc biệt này đến với công chúng một cách rộng rãi. Thông tin về hành giả Minh Tuệ và con đường tu tập của ông, vốn trước đây có thể ít người biết đến, nay đã được tiếp cận dễ dàng hơn. Điều này được kỳ vọng sẽ khơi dậy sự kính ngưỡng và thiện duyên trong lòng nhiều người, như lời Đức Phật dạy. Hạnh phúc thay sự xuất hiện của các bậc giác ngộ, hạnh phúc thay sự thuyết giảng chánh pháp. Hơn nữa, sự quy tụ của đông đảo Phật tử
cũng tạo điều kiện cho việc cúng dường, hỗ trợ chánh pháp diễn ra một cách mạnh mẽ, giúp hành trình của các nhà sư bớt đi phần nào khó khăn. Đây là biểu hiện của lòng thành kính, của sự sẻ chia, của tinh thần lá lành đùm lá rách trong văn hóa Phật giáo. Tuy nhiên, mặt trái của sự việc này cũng cần được nhìn nhận một cách nghiêm túc, bởi lẽ trong cuộc sống không có gì là tuyệt đối, luôn có hai mặt của một vấn đề. Số lượng YouTuber quá đông đã vô tình tạo ra không khí ồn ào, làm mất đi sự thanh tịnh vốn có của truyền thống khất thực. Một nghi thức cần được thực hiện trong sự trang nghiêm, như một lời nhắc nhở về tầm quan trọng của chánh niệm trong từng hành động, từng lời nói. Đáng lo ngại hơn, việc có quá nhiều góc quay, quá nhiều cách truyền tải khác nhau có thể dẫn đến nguy cơ thông tin bị bóp méo, cắt ghép theo nhiều chiều hướng, làm thay đổi bản chất sự việc, gây ra những hiểu lầm không đáng có trong dư luận. Đây là một minh chứng cho thấy, đôi khi, chính những phương tiện truyền thông hiện đại, thay vì kết nối con người, lại trở thành công cụ chia rẽ, gây ra những hệ lụy khó lường. Và một sự kiện như vậy đã thực sự xảy ra như một giọt nước tràn ly, làm lộ rõ những mâu thuẫn, những bất đồng vốn âm ỉ từ trước. Một cảnh tượng náo động, hỗn loạn như một khu chợ đã diễn ra tại điểm khất thực, bắt nguồn từ mâu thuẫn quan điểm giữa một YouTuber tên Hoàng Sáo và nhóm YouTuber còn lại. Những lời qua tiếng lại gay gắt, những cáo buộc về việc tấn công, bày đàn đã được đưa ra. Những tranh cãi xoay quanh việc ai đúng ai sai, ai có tâm tốt, ai đang giúp đỡ hay gây hại cho hành trình của nhà sư. Trong những lời tranh cãi ấy, ta thấy rõ sự hiện diện của tâm sân si, của bản ngã, của những định kiến và phán xét. Đây là một bài học thực tế về cách mà những cảm xúc tiêu cực có thể che mờ đi trí tuệ, làm mất đi sự sáng suốt. Những lời lẽ có phần gay gắt, thậm chí có yếu tố kích động, đã được ghi lại và lan truyền trên mạng xã hội như một hồi chuông cảnh tỉnh về sự nguy hiểm của khẩu nghiệp, của những lời nói thiếu kiểm soát. Dù lý do của mỗi bên là gì đi nữa, việc biến một nơi vốn thanh tịnh thành nơi tranh cãi là điều không ai mong muốn, đi ngược lại hoàn toàn với tinh thần hòa hợp, tương kính trong Phật giáo. Trong bối cảnh có quá nhiều luồng ý kiến trái chiều, khán giả cần giữ một cái nhìn khách quan, tỉnh táo, không nên vội tin vào bất kỳ góc nhìn nào một cách tuyệt đối. Việc lắng nghe thông tin từ nhiều nguồn, quan sát từ nhiều phía và phân tích kỹ lưỡng là cần thiết để đưa ra nhận định của riêng mình, như lời Đức Phật dạy. Hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Bên cạnh đó, những YouTuber, những người đang trực tiếp hưởng lợi từ việc đưa tin về hành trình của nhà sư, cần nhận thức rõ trách nhiệm của mình trong việc chung tay bảo vệ hành trình này. Họ không chỉ là người đưa tin, mà còn là những sứ giả truyền tải thông điệp về một con đường tu tập, về một lối sống giản dị, thanh cao. Vì vậy, họ cần phải hành động một cách cẩn trọng, có trách nhiệm, tránh những hành vi gây tổn hại đến hình ảnh của nhà sư và của Phật Pháp. Việc nhà sư có thể tiếp tục bộ hành, gieo duyên lâu dài, không chỉ là mong mỏi của các Phật tử, mà còn là điều kiện cần thiết để các YouTuber có thể tiếp tục chia sẻ nội dung. Sự đồng hành cùng nhà sư trong một hành trình dài hạn sẽ mang lại lợi ích chung cho cả đôi bên. Nhà sư có thể tiếp tục hoằng pháp trong an nhiên, còn những người theo dõi, đưa tin cũng có thêm cơ hội chia sẻ những giá trị chân thật đến với công chúng. Đây là một mối quan hệ cộng sinh, tương hỗ, nơi mà lợi ích của mỗi bên gắn liền với lợi ích của bên kia. Đó là sự cân bằng, là cái lợi lâu dài mà những ai đang đồng hành cùng hành trình này cần phải nhận thức rõ. Nếu chính những người được hưởng lợi từ hình ảnh của nhà sư lại là nguyên nhân gây rối loạn, thì chẳng khác nào tự tay phá vỡ được hội quý báu mà mình đang có, như hành động của người tự chặt đi cành cây mà mình đang ngồi. Hình ảnh dòng người đúc tại Malaysia nhắc nhớ câu chuyện Thái Lan, duyên lành hội tụ, nhưng cũng cần sự tỉnh thức. Một lần nữa, hình ảnh dòng người đổ về đông nghịt tại điểm khất thực lại tái diễn, lần này là tại Malaysia. Cảnh tượng này gợi nhớ đến những gì từng xảy ra ở Thái Lan, khi hàng loạt Phật tử tìm đến để được diện kiến và cúng dường cho nhà sư. Đây là một minh chứng cho thấy sức lan tỏa của hành trình này, của một con người sống giản dị, khiêm nhường, nhưng lại có sức lay động trái tim của hàng triệu người. Dù có nhiều thông tin trái chiều, nhưng số lượng người ủng hộ con đường tu tập của nhà sư vẫn còn rất lớn. Điều này cho thấy, dù cuộc sống có nhiều biến động, dù xã hội có nhiều thay đổi, thì những giá trị tinh thần, những phẩm chất cao đẹp vẫn luôn có một sức hút mãnh liệt. Phần lớn Phật tử đến trong buổi sáng hôm đó là người Việt tại Malaysia, cộng đồng Phật giáo người Hoa tại Malaysia và một số khác đến từ Lào và Thái Lan. Sự đa dạng về sắc tộc, về văn hóa của những người đến đây cho thấy thông điệp của nhà sư đã vượt qua mọi ranh giới địa lý, mọi khác biệt về ngôn ngữ, để chạm đến trái tim của những người có cùng chung một niềm tin, một khát vọng hướng thiện.
Tại Malaysia, có một hiện tượng khá đặc biệt. Dù đồng hồ đã chỉ 7 giờ sáng, bầu trời vẫn còn tối mịt. Trong khi vào buổi tối, dù đã 6-7 giờ, mặt trời vẫn chưa lặn hẳn. Điều này là do Malaysia nằm gần kinh tuyến 1:15 độ Đông, nên theo tự nhiên, múi giờ phù hợp với quốc gia này phải là GMT+7, giống như Thái Lan hay Việt Nam. Tuy nhiên, để đồng bộ với Singapore và một phần Trung Quốc, chính phủ Malaysia quyết định sử dụng múi giờ GMT+8, khiến thời gian mặt trời mọc và lặn bị lệch so với cảm nhận thông thường. Vì vậy, dù đồng hồ ở Malaysia hiển thị 7 giờ sáng, nhưng thực tế theo vị trí địa lý lúc đó mới chỉ khoảng 6 giờ sáng nếu so với múi giờ tự nhiên của Malaysia. Tương tự, vào buổi tối, 7-8 giờ tối theo giờ Malaysia, thực ra chỉ tương đương với 6-7 giờ tối theo múi giờ tự nhiên, nên trời vẫn còn sáng lâu hơn. Tăng đoàn tạm biệt hai vị sư. Lý do sức khỏe. Một thông tin đáng chú ý khác là việc Tăng đoàn đã bất ngờ nói lời tạm biệt với hai vị sư, Tuệ Minh và Minh Trí. Đây là một sự kiện gây xúc động, nhưng cũng là một minh chứng cho quy luật vô thường của cuộc đời, nơi mà mọi sự gặp gỡ, chia ly đều là một phần của dòng chảy tự nhiên. Sư Minh Trí phải tạm rời đoàn do chấn thương đầu gối, một căn bệnh có tính di truyền trong gia đình. Tình trạng sức khỏe không cho phép ông tiếp tục hành trình bộ hành và ông sẽ trở về để điều trị. Khi sức khỏe ổn định, ông sẽ gia nhập lại Tăng đoàn. Đây là một quyết định khó khăn, nhưng cũng là một hành động thể hiện sự hiểu biết, sự chấp nhận đối với những giới hạn của bản thân. Trong Phật giáo, việc chăm sóc sức khỏe, bảo vệ thân thể cũng là một phần quan trọng của con đường tu tập, bởi thân thể này là phương tiện để thực hành chánh pháp. Tuy nhiên, lý do sư Tuệ Minh rời đi vẫn chưa được tiết lộ. Điều này gây không ít bất ngờ, bởi trước đây, sư Tuệ Minh luôn khẳng định rằng sẽ theo bước sư phụ Minh Tuệ đến bất cứ nơi nào. Sự ra đi lần này của ông vẫn còn là một dấu hỏi lớn đối với nhiều người quan tâm. Có lẽ đây là một nhân duyên riêng, một hành trình mới mà sư Tuệ Minh cần phải trải nghiệm. Dù lý do là gì, chúng ta vẫn tin rằng quyết định của sư luôn hướng đến những điều tốt đẹp, những mục tiêu cao cả hơn. Hiện tại, gia đình của hai vị sư đã đứng ra trợ duyên, hỗ trợ đưa các sư trở về nhà để có thời gian nghỉ ngơi và ổn định lại. Đây là một biểu hiện của tình thân, của sự quan tâm, của lòng từ bi trong cộng đồng Phật tử. Dù hành trình bộ hành cùng Tăng đoàn tạm thời gián đoạn, nhưng con đường tu tập và tinh thần kiên định của quý sư vẫn mãi là một phần của đại chúng. Hình ảnh của các sư, dù ở bất cứ nơi đâu, vẫn luôn là nguồn cảm hứng, là tấm gương sáng cho những người đang trên con đường tìm kiếm chân lý. Cộng đồng mong sư Minh Trí sớm bình phục, vượt qua những thử thách về sức khỏe, để có thể tiếp tục con đường mà mình đã lựa chọn. Những ngày nghỉ ngơi, hy vọng sẽ giúp sư hồi phục thật tốt và có đủ duyên lành để hội ngộ cùng Tăng đoàn trong thời gian tới. Thân bệnh nhưng tâm không bệnh. Đó là lời dạy của Đức Phật, và chúng ta tin rằng sư Minh Trí sẽ vượt qua được thử thách này với một tinh thần mạnh mẽ, kiên cường. Cộng đồng cũng chúc sư Tuệ Minh luôn vững tâm, an nhiên trên con đường phía trước. Dù duyên lành nào đang dẫn dắt sư đến một hành trình mới, tinh thần của ông vẫn luôn kiên định và mọi điều may mắn, thuận duyên sẽ đến với sư. Mỗi bước chân là một đóa sen, đó là thông điệp mà hành trình của các sư đã truyền tải. Và chúng ta tin rằng, dù ở bất cứ nơi đâu, các sư vẫn luôn giữ vững tinh thần ấy. Hành trình khất thực, tưởng chừng như đơn giản, lại ẩn chứa biết bao câu chuyện, bao bài học sâu sắc về nhân sinh, về đạo Pháp. Những ồn ào, những tranh cãi hay những biến cố bất ngờ, tất cả đều là thử thách, là cơ hội để mỗi người tự soi chiếu lại mình. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi. Mong rằng, qua những thông tin và phân tích vừa rồi, chúng ta sẽ có thêm cái nhìn thấu đáo, từ đó lan tỏa những giá trị tốt đẹp, hướng đến một cuộc sống an lạc, tỉnh thức.